Chào các bạn đến với buổi hướng dẫn Enscape 4.1 dành cho SketchUp. Buổi hôm nay là buổi thứ 39. Mình sẽ tiếp tục nói về phần còn lại của bảng thông số thiết lập ánh sáng Preset Visual Setting. Visual Setting. Bữa trước thì mình nói hai cái mục chính lớn rồi là mục Main và mục Image. Bây giờ đây ba cái mục còn lại là Atmosphere, Sky và Output. Ba cái mục này cũng rất là quan trọng. Cái mục đầu tiên mình sẽ nói trong buổi hôm nay đó là mục Atmosphere. Trong cái mục này, cái này là gì? Cái mục này nó nói về là bầu không khí, có nghĩa là bầu không khí, cái môi trường xung quanh của cái hiển thị Enscape này thiết lập cái môi trường xung quanh của nó. Ví dụ như là sương mù, gió, hay là ví dụ như là đèn ánh sáng rồi đó, ánh sáng bầu trời, ánh sáng của mặt trời sinh rồi đó, thì nằm ở trong này. Trong này nó cũng rất là quan trọng. Rồi bây giờ trong cái mục Atmosphere này thì nó có 3 mục. For là sương mù, Illumination đó là ánh sáng, và 3 là Wind, gió. Thì cái mục đầu tiên là sương mù này mình đưa về mặc định này. Mặc định của nó thì ban đầu mặc định của nó là cường độ là 10%, chiều cao của sương mù là 70 m. Thường cái sương mù này, ánh sáng ban ngày trời trong xanh, có nắng, thì mình nghĩ ngoại thất không ai mà thêm cái sương mù này vào làm gì. Ban ngày mà trời nắng mà có sương mù đâu. Thì cái sương mù này nó rất là hay. Thực sự là cái sương mù này nó rất là hay. Cái fog này nó rất là hay. Nếu như mà các bạn nào mà làm những cái HDRI mà buổi sáng sớm mà bạn thêm cái sương mù này vào, cực kỳ đẹp luôn. Với những cái góc nhìn mà xéo như thế này bạn sử dụng những cái HDRI mặt trời vừa lên ánh sáng ngã vàng vàng một xíu, đừng có vàng đậm, mà bạn thêm cái tính năng sương mù này vào, cực kỳ đẹp. Cực kỳ đẹp. Hay là ví dụ như bạn dùng trong nội thất. Khi mà bạn bật cái ánh sáng mặt trời đưa vào trong phòng, mà bật thêm cái tính năng này thì nó rất là đẹp. Để hôm nào mà làm ngoại thất với nội thất thì mình sẽ làm một cái bài để mình show cái tính năng sương mù này phối hợp vô, nó rất là đẹp. Thì mình nói vậy thôi, chứ còn ở đây cái bài của mình là ánh sáng buổi chiều. Buổi chiều cũng chưa có quá muộn, vẫn còn ánh nắng, bầu trời vẫn còn chút trong xanh, thì mình không có bật tính năng này lại làm gì. Nhưng mà để mình làm thử, ví dụ cái đây là cường độ này thì bạn kéo lên này, bạn thấy không, cái đầu nó phủ một lớp sương lên toàn bộ cái ảnh của mình. Chiều cao của nó là 70 m, thì nếu bạn kéo mát thì nó phủ hết luôn. Còn nếu bạn kéo cái này về không thì nó không có sương mù. Cái này là cái chiều cao của sương mù mà nó phủ qua, còn cái này là cái cường độ. Cái này là cái cường độ, thì tùy bạn thôi, bạn tăng càng nhiều thì sương mù nó càng nhiều. Chứ còn bình thường mà render những cái view như thế này những cái view mà ban ngày như thế này mà trời trong xanh như thế này là mình tắt nha. Lưu ý là mình tắt. Bạn chỉ nên dùng, thì mỗi người mỗi gu thôi, nhưng mà mình thường thì mình sẽ dùng cái sương mù này ở những cái đất HDRI nào buổi sáng sớm một xíu, ánh nắng mặt trời ở tầm thấp, không gian có màu ám vàng một xíu, bật cái lớp sương mù này lên thì pha một chút cho nó sương mù thì mờ ảo rất là đẹp. Bạn không tin, bạn cứ thử tìm những cái bức ảnh mà chụp buổi sáng sớm đi, có sương mù đi đẹp lắm. Hôm nào bạn render công trình biệt thự ở cái góc view mà xéo nha, có view xéo như thế này này, nhìn chéo cái công trình như thế này này thì nó rất là đẹp. Cứ thử nha các bạn, cho nên đừng có bỏ cái tính năng này. Nếu có dịp cứ trải nghiệm. Mình thấy rồi, thấy một số cái dạng công trình mà nó thể hiện sương mù Enscape rồi đẹp. Đẹp. Nhưng mà bạn phải biết là nó phù hợp với cái ánh sáng nào. Rồi, vậy là phong cái sương mù nha. Nên nhớ là ban ngày trời trong xanh nắng, bỏ cái này qua một bên. Rồi, cái thứ hai là Illumination, có nghĩa là ánh sáng này, cái cường độ sáng này. Thì trong này nó có 2, 4, 5 mục. Cái mục đầu tiên là Sun Brightness, có nghĩa là cái ánh sáng mặt trời cái thông số này là một trong 3 cái thông số cực kỳ quan trọng trong cái thiết lập ánh sáng của Enscape này. Cái độ phơi sáng là 1, ánh sáng mặt trời là 2, và cái ánh sáng của bầu trời HDRI là 3. Ba cái này là ba cái cấu thành nên cái ánh sáng chính đẹp hay xấu của cái công trình ngoại thất và nội thất.
đặc biệt là ngoại thất. Thì nếu bạn tăng lên á, thì cường độ ánh sáng mặt trời này thì nó tăng lên, còn bạn giảm lại thì nó mất đi. Đó, ban ngày á, thì bạn tăng miễn sao nó phù hợp. Đó, còn ban đêm bạn giảm về 0 hay là 1% đều được. Cái này á, mà đa phần ánh sáng ban ngày á, mà render á, bằng HDRI á, thì thường cái thông số này á, nó nằm ở ngưỡng từ khoảng cỡ 10 cho tới 30-35 đổ lại. Thường nằm trong cái ngưỡng này, tùy vào HDRI, tùy vào cái độ phơi sáng mà cái HDRI cái người ta làm nên. Nhưng mà đa phần mình thấy á, nó nằm ở cái ngưỡng là từ 10 cho tới là 30-35 đổ lại là nó chuẩn của cái ánh sáng. Đó, chuẩn của cái ánh sáng sinh này. Bạn nhớ nha, nó tầm khoảng cỡ 10 ban ngày á, tầm khoảng cỡ 10 cho tới tầm khoảng cỡ 35 đổ lại. Mình thấy loanh quanh ở trong cái khoảng này. Đó, còn nằm ở cái mức nào là tùy vào cái HDRI mà bạn cân chỉnh. Đó, chứ nó không có một cái thông số chính xác nha các bạn. Nó chỉ có cái thông số khoảng thôi. Rồi, vậy là cái scene brightness này. Rồi mình nói xong nha. Cái thứ hai á, là Night Sky Brightness. Cái này là ánh sáng của bầu trời đêm. Ánh sáng của bầu trời đêm để mà hướng dẫn các bạn về cái ánh sáng này là cái ánh sáng gì. Nó có nghĩa là ánh sáng của mặt trăng á, dưới các cái ngôi sao trên bầu trời đêm á, khi bạn tăng lên á, nó sẽ tăng cái cường độ sáng của cái đó, mà khi bạn giảm xuống á, thì nó sẽ giảm lại. Đó, thì nói á, thì các bạn không hình dung được, thì để mình chuyển về cái view này đi. Bạn đợi một xíu, chuyển về cái view này. Cái view này là cái view mặc định này. Mình sử dụng cái HDRI mặc định của cái Enscape này. Rồi, cái này cũng mặc định luôn. Bây giờ mình chuyển nó về ban đêm đi. Đó, chuyển nó về ban đêm, mình nhấn U này. Đó, rồi nó có cái bầu trời đêm đây, bạn thấy không? Nó có ánh sáng của các ngôi sao này. Bây giờ nếu bạn kéo cái này lên, bạn càng kéo lên á, thì cái ánh sáng của bầu trời á, với những ngôi sao này nó tăng mạnh lên. Thấy không? Bạn càng kéo lên thì nó sẽ ảnh hưởng tới. Nhưng mà bạn nhớ nha, cái này á, thì nó sử dụng nó tăng giảm trên cái bầu trời mặc định Enscape nha. Đó, sử dụng trên cái bầu trời mặc định của Enscape. Cái này hầu như mình ít dùng, nhưng mà mình nói cho các bạn biết là nó có cái tính năng này. Thì nếu như các bạn sử dụng bầu trời của Enscape, mặc định của Enscape, bạn giảm xuống thì nó mất luôn. Bạn đưa về mặc định thì nó là bầu trời mặc định bình thường, cái thông số nó trung bình. Vậy thôi. Rồi, có nghĩa là sao? Cái thông số này là tăng giảm cái ánh sáng của bầu trời cũng như là các ngôi sao dưới mặt trăng á, ban đêm á. Nhưng mà cái bầu trời này phải là bầu trời mặc định của Enscape. Bạn chuyển về, nếu bạn sử dụng cái bầu trời mặc định của Enscape mà bạn render ban đêm á, thì bạn có thể sử dụng cái tính năng này. Còn bình thường á, HDRI á, thì nó không có ảnh hưởng gì cả. Rồi xong. Mình chuyển về lại cái view ban đầu này. Rồi, cái 1 này, 2 này, cái thứ ba này. Cái thứ ba là shadow sharpness. Cái này á là cái độ mịn của cái bóng đổ. Mặc định của nó là 50. Ví dụ như này, bóng nó đổ xuống cái này. Nếu bạn muốn nó nét, những cái đường này nét này, tăng nó lên. Bạn thấy không? Nó rất là nét. Nó cực kỳ nét luôn. Độ mịn có nghĩa là khi mà bạn kéo cái này lên matte á, thì cái bóng của nó nét. Bình thường của nó 50% thì nó như thế này. Còn bạn kéo về này á, thì nó mờ. Về không thì nó mờ. Nói tóm gọn lại á, nó là độ mịn của bóng đổ. Nó độ mịn của bóng đổ. Đối với trời mà ban ngày á, buổi trưa á, mặt trời nó ánh nắng mặt trời á, thì nó sẽ tạo ra những cái bóng đổ nét. Thì nếu bạn nào mà render tầm buổi trời mà trưa nắng á, thì nên để cái này nó tăng lên, nó khoảng cỡ 80 hoặc là 85 đổ lại, hoặc là 75 cũng được. Nếu là buổi trưa nên để cho cái bóng nó nét, thì nó mới thể hiện được là buổi trưa trời nắng gắt. Nhưng mà buổi chiều hoặc là buổi sáng sớm tầm 8 giờ, 9 giờ hoặc là buổi chiều tầm 4-5 giờ thì bạn nên kéo cái này để mặc định là được. Lúc đó bóng mặt trời bắt đầu nó không có còn nó nét nữa. Nghĩa là cái nghĩa là ánh sáng nó lúc đầu mặt trời nó bắt đầu nó xuống hay là nó mới lên, mà làm sao mà bóng mà nó nét được. Nó lên cao bóng nó mới nét. Cho nên các bạn lưu ý cái chỗ này đối với ngoại thất là sao? Nếu như mà bạn render vào buổi trưa trời nắng thì nên kéo cái này tăng cao
tầm 80, 85 hoặc là 75. Còn nếu mà bạn render á, ánh sáng mặt trời á mà tầm ví dụ như 7-8 giờ hay 8-9 giờ sáng á, hay là ví dụ 4-5 giờ chiều á, thì bạn nên giữ cái này mặc định 50% là được. Đừng có cho bóng nó nét quá, nó không có nét đâu thì nó mới đúng cái chuẩn của nó. Mình nghĩ là vậy, thường thì mình cũng sẽ làm vậy. Còn ví dụ như trong nội thất á, nếu như mà không có sinh á, mặt trời á, vào trong phòng á, thì bạn kéo nó giảm cái này xuống để cho ánh sáng nó mềm lại. Nếu bạn render mà không có sinh á, thì bạn để cho cái này nó mềm, bạn kéo với 20 hoặc là bạn giảm về 0 cũng được, để cho ánh sáng của bóng đèn á, nó cũng mềm mại thì nhìn công trình nó thực tế hơn. Còn nếu như mà bạn đưa ánh sáng sinh á, ánh sáng mặt trời mà ánh sáng chính á, từ bạn ngồi vào á, có ánh sáng vào trong phòng á, thì bạn tăng cái này lên, ví dụ như 70, 75 để cho cái bóng nó vào trong công trình nó nét hơn, nó chân thật hơn, nó đúng là buổi trưa. Vậy thôi. Rồi, vậy là xong cái đồ mịn bóng đổ nha. Bây giờ tới cái thứ tư. Cái thứ tư đó là Artificial Light Brightness. Cái này là ánh sáng nhân tạo, cường độ ánh sáng nhân tạo. Ở đây á, thì mình có ví dụ là mình có 3 cái đèn nhân tạo này. Hiện tại cái đèn này á, là mình kéo cái cường độ của nó về 0 rồi, để mình mở nó cái cường độ của nó lên lại. Thì mình cho nó mặc định là 1000 đi. Rồi, bạn thấy nó có ánh sáng không? Mặc định của nó sáng chỉ có nhiêu đấy thôi. Rồi bây giờ á, cái này là cái gì? Cái này á, có nghĩa là gì? Cường độ của tất cả những đèn nhân tạo trong Enscape 1, 2, 3, 4, 5 và đèn IES nữa. Thì tất cả những cái đèn nhân tạo nào, khi bạn tăng cái thông số này hay giảm cái thông số này, thì nó sẽ ảnh hưởng cường độ của tất cả các đèn nhân tạo nha các bạn. Tất cả các đèn nhân tạo. Cái này dùng làm gì? Cái này nó cũng rất là hay. Ví dụ đối với ngoại thất á, mà bạn làm ban đêm á, bạn bố trí đèn hết trên cùng một cái file SketchUp, nhưng mà bạn muốn render cái này ở ban ngày, thì không lẽ bạn một là bạn cài được cái tag cho nó, rồi bạn tắt tất cả các đèn. Còn cách mà nhanh hơn á, thì bạn vào đây bạn tắt kéo cái này về 0, thì tất cả những cái đèn nhân tạo khi bạn làm cho ánh sáng ban ngày á, có nghĩa là cái công trình đó vừa ban ngày vừa ban đêm, thì bạn gắn đèn, thay vì bạn vào bạn ẩn nó đi hết, thì bây giờ bạn dùng cái tính năng này bạn kéo nó về 0, thì cường độ của tất cả các đèn nó cũng về 0, thì coi như là bạn ẩn nó đi thôi. Đây là cái cách nhanh hơn. Hay là ví dụ như trong nội thất, khi mà bạn sử dụng đèn bên trong, đèn trợ sáng bên ngoài vào, mà bạn setting xong hết rồi mà bạn thấy ánh sáng nó chưa có đủ sáng, thì bạn có thể tăng cái này thêm 2-3% để nó kéo tổng thể ánh sáng hết tất cả của công trình lên luôn. Không cần phải bạn phải ngồi chỉnh từng cái, mà cái này nó cũng ứng dụng trong nội thất là như vậy. Nó có thể tăng ánh sáng tổng thể của tất cả các đèn bên trong nội thất và đèn nhân tạo của Enscape trợ sáng bên ngoài. Kéo một phát là nó tăng. Bạn có thể tăng 2-3%. Tăng này thôi, không cần phải chỉnh từng cái thì cũng được. Là cái cách đó cũng rất là hay. Cách đó cũng rất là hay dùng. Rồi, vậy là mình nói lại nha. Cái này là cường độ của ánh sáng nhân tạo tổng thể của tất cả các đèn nhân tạo. Khi bạn tăng hay giảm thì nó ảnh hưởng lên tất cả các đèn nhân tạo. Những cái loại đèn này có trong công trình là ảnh hưởng hết. Rồi, xong cái thứ tư. Cái thứ năm đó là Ambient Brightness. Cái này có nghĩa là cái cường độ sáng của cái vùng tối á. Cái này nó cũng hay dùng trong nội thất này, chứ ngoại thất á, thì mình ít cái dùng. Nội thất mình ít cái dùng. Ví dụ như bây giờ đây là có một cái ảnh nội thất này, thì cái này khi đi vào trong nội thất á, thì mình sẽ test thử cho bạn xem. Chứ ngoại thất khi mà môi trường đủ sáng á, thì cái tính năng này, cái thanh trượt này á, nó không có hỗ trợ nhiều. Nhưng mà trong nội thất á, khi bạn làm nội thất á, thì nó sẽ có những cái góc khuất, ví dụ như là ở dưới ghế sofa, hay là những cái góc khuất này, những góc khuất của bóng đổ này, ánh sáng nó không có tới được. Những góc khuất của bóng đổ này ánh sáng nó không có tới được, thì á, khi bạn tăng cái thông số này lên á, thì những cái vị trí này á, nó sẽ được giống như là cân bằng sáng lại á, nó bổ trợ sáng cho những vị trí khuất như thế này. Ở dưới ghế sofa hoặc là những cái vùng tối mà ánh sáng bên ngoài nó không có lọt tới á, đặc biệt ở trong nội thất. Chứ còn ngoại thất thì khi mà đủ sáng á, bạn không có thấy được ảnh hưởng nhiều đâu. Nhưng mà trong nội thất á, thì sử dụng tính năng này rất là nhiều. Đối với những cái không gian á, mà nó thiếu sáng, ít cửa, ánh sáng bên ngoài nó lọt vô, nó trợ sáng không có nhiều, thì đây là một cái tính năng rất là hay khi
giúp cho mình render nội thất ở những cái công trình mà dạng cái gu tối sáng, cái gam màu tối sáng, tối cái gam màu tối nó không có đủ sáng, thì cái tính năng này rất là hay. Thường bạn sẽ tăng lên để những cái vùng nó không có tối quá, nó vẫn được hỗ trợ ánh sáng một phần nào đấy để vật liệu chúng ta vẫn thấy được. Những cái vùng mà ở dưới của cái sofa này hay là những cái góc khuất như thế này này, thì cái tính năng này nó sẽ hỗ trợ cho chúng ta. Tính năng này nó sẽ khi bạn tăng lên những cái vùng đó sẽ được bù sáng và nó hiện rõ vật liệu lên. Đây là một tính năng rất là hay nha các bạn. Còn nếu công trình nội thất của bạn mà đủ sáng thì thôi, không cần thiết. Nhưng mà nếu mà thiếu sáng render những cái dạng công trình mà cái gam màu tối thì hãy tận dụng cái tính năng này. Thì khi đi vào trong nội thất thì mình sẽ làm test thử cho bạn thấy nó thay đổi như thế nào. Rồi cái cuối cùng là wind, là gió. Thì nó có cái cường độ và cái góc của cái gió. Thì cái này mình đã nói rất là kỹ rồi ở cái video mà mình hướng dẫn về trong cái mục custom asset hay là cái mục làm nước Thì cái tính năng này là cái khi bạn bật lên thì những cái vật liệu, những cái cây mặc định của Enscape nó sẽ được nó chuyển động, nước nó cũng chuyển động. Cho nên là bạn nào muốn tìm hiểu cái tính năng này thì hãy xem lại những cái video trước mình đã hướng dẫn. Là đơn giản nhất, nó không có gì phức tạp cả. Rồi bây giờ mình sẽ nói tiếp về cái buổi trong ngày hôm nay. Thì cái mục tiếp theo mục trước là mình nói cái mục bầu không khí rồi. Cái mục tiếp theo này là một sky, bầu trời. Cái mục này cũng cực kỳ quan trọng luôn. Tại vì cái mục này nó là cái nơi mà chúng ta sử dụng cái HDRI lót vào trong này. Thì để khi bạn chuyển qua cái mục này bạn thấy không, nó có những cái công cụ này. Nó có những cái công cụ này. Đầu tiên là cái white background, có nghĩa nếu bạn nhấp vào đây thì cái bầu trời của mình nó sẽ chuyển thành màu trắng. Nó xóa hết hoàn toàn cái bầu trời mặc định của Enscape cũng như là cái bầu trời của HDRI. Kể cả HDRI nó đều xóa, nó chuyển thành màu trắng hết nha các bạn. Thì nếu như mà bạn làm ngoại thất thì thường mình không có dùng cái tính năng này. Nhưng mà nếu nội thất nhiều bạn muốn xóa phông nhiều bạn muốn xóa cái hình ảnh hiển thị của HDRI thì các bạn có thể tích vào cái này, còn không thì thôi. Rồi cái mục thứ hai là cái mục mà nó cho chúng ta cái nguồn lựa chọn những cái nguồn sáng này, cái nguồn mà chúng ta thiết lập mà bầu trời này, cái horizon này. Đầu tiên là cái nguồn sáng này. Cái thứ hai là cái này thì nó tùy thuộc vào cái nguồn sáng mà chúng ta chọn. Trong cái Enscape nó cho chúng ta 2, 4, 6, 8, 10 cái 10 cái thiết lập cái môi trường hiển thị xung quanh này. Cái skybox này là cái mà lựa chọn mà nó cho chúng ta lót cái HDRI. Nếu bạn nào muốn sử dụng HDRI thì phải chọn qua cái skybox này. Còn 9 cái còn lại là những cái thiết lập hiển thị cái môi trường xung quanh của Enscape. 9 cái còn lại là cái môi trường xung quanh của Enscape. Ví dụ cái đầu tiên này là clear. Clear là cái hiển thị xung quanh chúng ta nó sẽ không có gì cả, nó sạch sẽ luôn. Nó một cái nền tối vậy đó, nó một cái nền màu tối như thế này. Còn cái thứ hai là cái sa mạc, desert, cái sa mạc. Cái thứ ba là rừng. Cái thứ tư là núi, nó xuất hiện núi xung quanh. Cái thứ sáu là công trường xây dựng. Cái thứ bảy là thị trấn. Sau nè. Cái thứ 1, 2, 3, 4, 5, 6 này. Cái thứ 7 là so với kể cái skybox là cái thứ 7. Cái thứ 8 là cái đô thị, open, là cái đô thị. Còn hai cái này là cái cái môi trường xung quanh nó sẽ xuất hiện những cái khối màu trắng. Những cái khối màu trắng cube. Còn cái là cái nền đất là màu trắng. Cái clear là màu đen, mà cái ground, white ground này là màu trắng. Thì tất cả những 9 cái mặc định trừ cái skybox ra, 9 cái mặc định khi bạn chọn trong Enscape cái nền xung quanh cái bao cảnh xung quanh của mình
Thì khi bạn chọn vào á thì nó sẽ có những cái thêm những cái thông số này. Một là cái rotation, hai là cái kích thước của cái mặt trăng. Bên này là nó hiệu chỉnh về cái mây là những cái bầu trời này. Còn ở đây là những cái hiệu chỉnh của cái nền ở dưới đất á. Còn cái này là hiệu chỉnh của cái ở trên trời đây. Thì ví dụ bây giờ mình chọn cái đầu tiên nè, tất cả cái này đều giống nhau nha các bạn, nó giống nhau. Bạn muốn chọn cái nào cũng được, 9 cái này nó giống nhau, chỉ có cái Skybox là sử dụng HDRI thì nó khác nhau thôi. Thì Skybox thì mình sẽ nói sau, thì mình sẽ nói 9 cái này trước, cho nên mình chọn cái nào nó cũng y chang nhau à. Nó chỉ thay đổi cái nền đất thôi, cái bao cảnh xung quanh mà bạn muốn thể hiện thôi. Thì giờ mình làm một cái thôi. Ví dụ như mình làm cái này đi cho nó dễ hình dung. Cái đô thị cho dễ hình dung. Thì những cái còn lại y chang nha. Mình chỉ nói nó kiểu như vậy thôi, không cần phải nói đi nói lại nữa. Thì cái này á là khi bạn xoay cái này á thì cái bao cảnh xung quanh của bạn này, dưới đất này nó xoay theo. Dưới đất nó xoay theo. Cái bầu trời không có xoay nha các bạn, ở dưới đất nó xoay thôi. Còn cái này á là cái kích thước của cái mặt trăng. Cái này mà nếu mà bạn chuyển cái này về ban đêm á, bạn nhấn phím U á, bạn chuyển về ban đêm, bạn tăng cái này lên á, thì cái kích thước mặt trăng á, nó sẽ thay đổi, nó tăng, nó to lên, chứ không có gì cả. Kích thước của mặt trăng á, cái này chỉ thay đổi khi mà ban đêm thôi. Khi mà bạn chuyển cái bầu trời mặc định này về ban đêm, chuyển ban đêm như thế nào thì bạn dùng phím U á, Y bạn chuyển về. Mình đã nói rồi, chuyển thời gian mà trong ngày mà cái ánh sáng mặc định của Enscape này với cái bầu trời mặc định Enscape này thì bạn nhấn phím UI nha. Rồi ok. Thì bạn muốn thử thì bạn thử giống y chang cái Night Sky Brightness này thôi. Mình đã nói rồi. Tại vì cái này cũng rất là ít dùng. Thực sự là những cái bầu trời mặc định của Enscape rất là ít dùng, cho nên là mình nói sơ qua để các bạn nắm, các bạn biết thôi. Cái này là xoay của cái nền đất, cái bao cảnh của cái mặc định của Enscape người ta cho. Còn cái này là cái kích thước của cái mặt trăng. Rồi bạn nào muốn test thì cứ chuyển này về ban đêm và test. Rồi cái đó bỏ qua, giờ tới cái phần mây cloud này nè, thì nó có 2, 4, 6. Cái này là cái cường độ mây tầng thấp. Thì ví dụ như bạn tăng lên nó xuất hiện những cái mây này, mây khối lớn này. Còn bạn giảm đi thì nó nó xóa hết luôn. Còn cái này là cái sự đa dạng của cái mây đó, variety này. Thì khi bạn tăng lên thì cái khối mây nó sẽ có nghĩa là nó sự đa dạng, nó ngẫu nhiên á. Nó ngẫu nhiên, nó xuất hiện ngẫu nhiên này. Rồi cái này, hai cái này là mây tầng thấp nha. Còn cái mây li ti ở tầng cao này, nó là cái này cirrus amount này. Nếu bạn kéo về này thì nó mất hết. Còn bạn tăng lên thì nó xuất hiện nhiều ra. Còn giữa mặc định thì bầu trời mặc định của nó đây. Thì nếu mà bạn nào sử dụng cái bầu trời của Enscape, mặc định Enscape thì test mấy cái thông số này. Mấy cái này là mây tầng cao, mây li ti này. Còn cái này là những cái vệt khói. Khi bạn tăng lên nó sẽ xuất hiện những cái vệt khói này, cũng máy bay tạo ra. Bạn giảm đi nó không có, bạn tăng lên này nó có. 9 cái HD, 9 cái nền trời, cái bao cảnh xung quanh mặc định Enscape mới có nha. Nó mới có những cái thông số này. Còn cái này là kinh độ và vĩ độ. Kinh độ và vĩ độ. Khi bạn kéo thì cái bầu trời nó dịch chuyển theo hướng này. Còn nếu bạn kéo cái này thì bầu trời nó dịch chuyển theo cái hướng dọc nhà, dọc cái công trình. Đây là kinh độ, vĩ độ. Rồi 10 cái này trừ cái Skybox ra thì 9 cái này nó đều thiết lập y chang nhau cả. Cái này là của cái bầu trời, cái này là của cái nền đất, cái này là của cái bầu trời ban đêm mới sử dụng được. Rồi xong, mình nói lại là những cái này đa phần là mình không có sử dụng, chắc chắn là hầu như mình không có sử dụng. Mình chỉ sử dụng cái Skybox này thôi. Skybox này để sử dụng lót cái HDRI vào thôi. Mình đưa nó về cái góc xoay ban đầu này. Rồi thì khi mà bạn thiết lập ánh sáng ngoại thất hay là nội thất thì chắc chắn là bạn phải hầu như là sử dụng cái HDRI. Còn trong nội thất thì có thể một số bạn sử dụng cái bầu trời mặc định của Enscape cũng được. Đưa nó về trong xanh hết luôn đều được, không có gì cả. Bạn nào thích thì cứ sử dụng, không có sao. Còn không thì thôi, mình sử dụng Skybox. Ngoại thất thì có HDRI của ngoại thất, mà nội thất thì có HDRI của nội thất.
bạn muốn dùng cái nào cũng được. Sau khi bạn chuyển cái này, bạn chọn cái này là Skybox á, thì cái chỗ vị trí này nó cho bạn lót cái HDRI này, bạn nhấp vào đây rồi bạn lựa chọn đúng cái đường dẫn mà cái HDRI bạn, cái thư mục mà HDRI nó bạn có nằm. Bạn thích cái HDRI nào á, thì bạn chọn cái HDRI đấy. Rồi hai cái dưới là hai cái gì? Bạn luôn tích vào cái này, tích vào cái này để nó cho mình tăng giảm cái cường độ của cái ánh sáng bầu trời. Cường độ của ánh sáng bầu trời nha các bạn. Cái này nó thiết lập cái cường độ của ánh sáng bầu trời. Còn cái bầu trời này nó sẽ có một cái mặt trời. Cái cường độ của cái mặt trời á, là bạn chỉnh ở đây. Cường độ của cái ánh sáng mặt trời là bạn chỉnh đây. Còn cường độ của ánh sáng bầu trời á, là bạn chỉnh đây. Khi bạn tăng lên á, ví dụ mặc định nó là 2000. Khi bạn tăng lên thì nó sáng trưng luôn. Khi bạn giảm nó tối lại. Mặc định 2000. Thì cái cường độ này như thế nào là hợp lý? Như thế nào là hợp lý? Thông thường á, nó có tăng và nó có giảm. Đối với ngoại thất á, ánh sáng ban ngày trời trong xanh á, tăng hay giảm tùy vào cân bằng giữa ba cái thông số là cường độ ánh sáng bầu trời, cường độ ánh sáng mặt trời và cái độ phơi sáng exposure. Dựa vào ba cái này mà chúng ta có tăng và có giảm cái cường độ này. Nó giống như cái cường độ của cái mặt trời cũng vậy, có tăng có giảm dựa vào cái độ phơi sáng, kết hợp giữa ba cái này. Cái này á, ví dụ á, sau khi bạn cân chỉnh cái độ phơi sáng á, bạn thấy tổng thể công trình nó vẫn tối á, thì bạn tăng cái này lên một xíu, nhưng mà đừng có tăng cao. Ví dụ bạn lên 2001, 2002, 2003, 2004 đổ lại thôi. Hay là ví dụ như cái độ phơi sáng của bạn mà ở cái công trình á, cái khối như vậy, bạn tăng nó cao hơn một xíu. Bạn muốn kéo cái công trình nó ghim cái màu lại, thì bạn kéo cái nền trời lại xuống một xíu, thì bạn giảm cái này. Bạn giảm cái này 1900, 1800, 1700. Chứ mà ánh sáng ban ngày không có làm dùng cái này quá nhiều, không có tăng quá nhiều. Mình đang nói ngoại thất nha. Còn nội thất là riêng. Nội thất thì khi nào đi vào nội thất thì mình sẽ nói thêm về cái thông số này. Còn ngoại thất là có chỉnh tăng và có chỉnh giảm, nhưng mà ở trong một cái mức giới hạn 200-300 đổ lại thôi. Đó là mình khuyến cáo này. Còn các bạn có những cách nào các bạn tăng cao mà các bạn kiểm soát được ánh sáng, cái đó mình không biết. Nhưng mà mình thường mình tăng tầm 200-300 đổ lại, 2003, 2004, hoặc là giảm xuống 1800, 1900 là dừng tới mức đấy. Còn cái tính này mới quan trọng nè, cũng cực kỳ quan trọng nè. Cái điểm sáng này và cái hướng của mặt trời này, thì nếu bạn tích vào cái này thì nó đồng bộ một mặt trời. Cái này thì mình nói rồi, ở những video trước mình cũng có nói. Khi bạn tích vào tính năng này thì cái tính năng này Shift UI này là thay đổi cái góc hướng mặt trời là bạn không có làm được nữa. Cái tính năng này gần như nó không cho bạn sử dụng. Nếu mà đồng bộ một mặt trời có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi mà cái HDRI này nó có một cái mặt trời, thì khi bạn tích vào tính năng này thì nó lấy cái mặt trời nó nằm ngay đây luôn, một cái nguồn sáng duy nhất. Mình đang nói mặt trời nha, cái này là của bầu trời riêng nha, còn cái này của mặt trời. Thì nó lấy cái nguồn sáng khi mà bạn di chuyển cái HDRI này, thì khi bạn đồng bộ cái này nè, bạn di chuyển HDRI này thì cái mặt trời của cái HDRI này nó xoay theo luôn. Nó xoay theo luôn. Còn nếu như bạn bỏ cái này đi, thì khi bạn xoay khi bạn xoay cái này bạn thấy không? Cái ánh sáng của cái sinh này nó vẫn có, cái hướng ánh sáng của cái sinh này nó vẫn có bóng đổ ở đây. Có nghĩa là sau khi bạn tắt cái này đồng bộ một mặt trời đi thì nó sẽ sinh ra hai mặt trời. Đó là một cái mặt trời của HDRI và một cái mặt trời của cái Enscape riêng. Hai cái này riêng. Lúc bạn tắt cái này đi thì bạn mới sử dụng được cái Shift U Shift Y, là khi bạn quay cái mặt trời của cái Enscape mặc định. Còn cái này là đồng bộ một cái mặt trời. Đồng bộ một cái mặt trời. Mình nói lại, khi mà tắt cái tính năng này đi thì nó sẽ sinh ra hai mặt trời, một cái mặt trời của HDRI và một cái mặt trời của Enscape. Như nãy mình nói đó, mình tắt nó đi mình xoay cái hướng của HDRI này thì vẫn có cái ánh sáng theo hướng này. Có nghĩa là cái ánh sáng của cái mặt trời của Enscape nó vẫn giữ nằm ở vị trí đó, mà trong khi đó là cái mặt trời của cái HDRI nó xoay theo HDRI luôn. Có nghĩa là nó tạo ra hai cái hướng sáng. Thì mình tóm gọn lại là mình khuyến khích
là đối với cái ngoại thất á, thì theo mình á, thì nên đồng bộ một mặt trời, đừng để hai mặt trời. Đúng là đồng bộ một mặt trời á, nó sẽ có cái khó của nó. Nó khó tùy chỉnh cái hướng của cái ánh sáng mặt trời. Nhưng mà nó có một cái ưu điểm đó, nghĩa là ánh sáng là một hướng, nó không có bị loạn hướng bóng. Còn nếu bạn tắt cái đồng bộ đi á, tạo hai cái mặt trời của HDRI riêng, mặt trời của Enscape riêng á, cũng được. Khi đó bạn xoay cái mặt trời của Enscape rất là dễ. Bạn chỉnh hướng bóng đổ, bạn chỉnh lên cao, Shift U, Shift Y hay là bạn chỉnh xoay quanh công trình đều rất là dễ. Nhưng mà mình thấy đa phần là cái ánh sáng khi mà không đồng bộ một mặt trời á, ánh sáng nhìn nó không có thực. Nó vẫn có một cái gì đó nhìn nó không có chân thực. Cho nên tùy bạn thôi, bạn thích làm cái kiểu nào cũng được. Nhưng mà mình thường á, thì mình sẽ đồng bộ một mặt trời mình làm, và mình lựa chọn những cái HDRI nào mà ánh sáng nó phù hợp với công trình đó, với cái kiểu công trình như vậy thì mình làm thôi. Thực ra không cần dùng nhiều HDRI đâu, bạn chỉ làm lanh quanh khoảng 4-5 cái HDRI đẹp đổ lại thôi là bạn sử dụng được gần hết, hầu như hết cho tất cả các công trình rồi. Bạn nào rảnh thì có thể sưu tầm, tìm kiếm cũng như là test nhiều cái kiểu HDRI. Rồi mình chốt lại là mình khuyến cáo nha. Thứ nhất là cái thông số này, mấy cái phần mà bầu trời của Enscape á, thì mình bỏ qua, mình ít có sử dụng. Có thể sử dụng trong nội thất nhưng mà tùy, thường không biết sử dụng. Còn ngoại thất á, mình sẽ cứ lót cái HDRI trong cái mục Skybox này. Kiểm soát cái cường độ của ánh sáng bầu trời, tích vào đồng bộ một mặt trời là được. Còn mà làm như thế nào á, thì để bữa hôm sau đi vào làm một công trình ngoại thất á, thì mình sẽ làm setting từ cái setting mặc định ban đầu á, setting một cái công trình ngoại thất nó như thế nào á, thì để các bạn hình dung được các bước. Còn mình sẽ nói những cái tính năng như vậy để các bạn nắm. Nhớ là cái thông số mặc định này nha, đừng tăng quá cao cũng đừng tăng quá thấp đối với cái ngoại thất. Nhưng mà ban đêm á, thì cái này phải kéo thấp nha. Ban đêm á, thì mình chưa có bàn, nhưng mà mình đang nói ánh sáng thông dụng nhất là ban ngày trời nắng trong xanh. Rồi, vậy là cái mục Skybox xong nha các bạn. Lưu ý cái chỗ là đồng bộ một mặt trời này. Rồi, bây giờ mình sẽ nói đến cái mục cuối cùng trong cái Visual Setting này, đó là cái mục Output. Mình nói cái mục này xong á, là mình bước sang buổi hôm sau thì mình sẽ bắt đầu hướng dẫn các bạn render ngoại thất của một công trình với cái HDRI đầu tiên là cái HDRI bầu trời trong xanh. Thì buổi sau là bắt đầu mình đi vào thực hành luôn, không có còn hướng dẫn về lý thuyết nữa. Cho nên là các bạn nên xem hết là một lần nữa lại lý thuyết để các bạn nắm, các bạn hiểu rõ hơn. Có những cái trong quá trình nghe lý thuyết thì các bạn không có hình dung được hết đâu, nhưng mà khi mà đi vào trong thực hành thì bạn mới hiểu được. Nhưng mà tốt nhất thì các bạn cũng nên nghe qua một lần để biết là nó có cái tính năng đấy và nó nằm ở đâu. Rồi bây giờ cái mục Output này là cái mục gì? Cái mục Output này là cái mục nó quy định cũng như thiết lập những cái file xuất ra của chúng ta đó. Ví dụ file ảnh này, file video này, hoặc là file panorama này. Thì khi bạn click vào cái mục Output này thì cái mục chung là đầu tiên, mục ảnh này, mục video, mục panorama, nó có 4 mục. Thì cái mục chung đầu tiên là nó sẽ thiết lập cái mục chung này, cái khung hình chung này nè. Đầu tiên là cái kích thước ảnh chúng ta cần xuất này. Cái dưới này bỏ qua luôn, bạn cũng không quan tâm làm gì đâu. Cái ảnh chúng ta cần xuất này nó có Windows là toàn bộ cái cửa sổ này nè, cái khung nhìn này nè. Cái ảnh đây là 1K, ảnh HD, Full HD, Ultra và Custom. Custom nghĩa là kích thước chúng ta sẽ tùy chỉnh. Còn bên này nó hiện cái tỷ lệ của nó, nghĩa là chiều rộng chia cho cái chiều cao. Cái này là chiều rộng nè, còn cái này là chiều cao của cái bức hình này chúng ta này đó. Những cái là nằm trong cái vùng đen là bỏ đi, nó không có in nè. Chúng ta nhấp vào cái hiển thị khung nhìn này nè, thì nó sẽ hiển thị cái khung nhìn kích thước này. Nếu chúng ta thay đổi cái này thì cái này nó sẽ thay đổi theo nha các bạn. Ví dụ mình tăng cái này lên là 1.6 này, đó thì nó cao hơn xíu đó, rồi mình giảm lại 5 thôi. Rồi cái tỷ lệ này là cái chiều rộng chia cho chiều cao này là 1.44. Nói chung là cái kích thước ảnh thì bạn cứ chọn Custom, sau đó bạn chọn cái kích thước ảnh mình cần render. Đối với máy trung bình thì render tầm 4K, 3K, máy yếu thì tầm 2K, mà máy mạnh thì tầm 6-7K.
tùy vào cái cấu hình máy của mình. Enscape khi render nó vẫn tốn tài nguyên của CPU một ít, chứ không phải là render hoàn toàn bằng GPU giống như là Vantage. Cho nên là nó vẫn hao tốn một phần tài nguyên của CPU nha các bạn. Tất nhiên là nó vẫn chủ yếu là nó render bằng GPU, nhưng mà nó vẫn mình có test thử rồi mình thấy nó vẫn tận dụng cái tài nguyên của CPU, có nghĩa là cái chip của mình nó vẫn chạy. Nó cũng mất 10-20% gì đấy. Thì tùy vào mấy cấu hình mạnh của các bạn thôi. Nếu mà chip với chip không cần quá mạnh đâu, nhưng mà cái cả đồ họa mạnh thì bạn có thể render những cái khổ ảnh lớn hơn, 6K 7K cũng được. Render xong nó ra nét rồi các bạn vô Photoshop bạn chỉnh lại rồi là xong cái mục đầu tiên, là cái mục chung kích thước ảnh. Cứ chọn custom và chọn cái kích thước ảnh mà mình mong muốn, 2K 3K cho cái máy bình thường, 4K 5K cho cái máy trung bình, 6K 7K hoặc 8K cho những cái máy mạnh. Rồi tùy các bạn. Xuống cái mục image này. Cái mục image này thì nó có cái mục đầu tiên cũng rất là quan trọng này, có nghĩa là nó đây xuất cho mình những cái kênh đối tượng nè, vật liệu nè, chiều sâu nè. Còn cái này là cái kênh cái tách nền nè. Thì đây mình cho mình xem một cái ảnh này. Đây là cái ảnh render này, bình thường này. Đây là 4 cái kênh của mình này. Cái kênh này là nó cái kênh đối tượng này, model này, những cái model nào khác nhau thì nó sẽ ra một cái màu khác nhau. Những cái này là những cái vật liệu giống nhau thì nó cùng một cái màu. Còn cái này là chiều sâu của ánh sáng này. Còn cái này là nó tách cái nền bên ngoài cửa sổ của mình này. Thì 4 cái kênh này dùng để làm cái gì? Thì cũng giống như V-Ray và Vantage thôi. 4 cái khi mà chúng ta hậu kỳ chúng ta cần thêm những cái kênh này để chúng ta chọn cái vùng chọn mà chúng ta chỉnh sửa. Ví dụ thay vì bạn render chỉ ra một bức ảnh này qua Photoshop đi, bây giờ bạn chọn cái gối này để bạn bạn giảm cái ánh sáng của nó lại, có nghĩa là bạn cho nó tối cái màu cái gối lại. Thì bây giờ bạn chọn sao? Bạn chọn cũng được. Bên Photoshop nó vẫn có cách chọn, nhưng mà nó rất là cực. Nếu như mà có cái kênh đối tượng này object này thì bạn chọn, bạn click vô cái vùng chọn này thì bạn về lại cái bức ảnh của nó, thì nó sẽ chọn cho bạn cái gối thôi. Sau đó bạn muốn tăng giảm cái gì cũng được, hay là tách nền gì cũng được, hay là cái vùng sáng tối này cũng được, chiều sâu này cũng được. Thì bên V-Ray thì nó có nhiều kênh hơn, cho nên nếu mà nói về hậu kỳ chuyên sâu thì bên đây nó sẽ mạnh hơn. Còn bên Enscape hiện tại nó chỉ cho chúng ta xuất ra 4 cái kênh này, cũng có thể là hỗ trợ hậu kỳ, nhưng mà nó vẫn chưa có nhiều lắm. Bạn nào muốn hậu kỳ chuyên sâu hơn trong nội thất thì xuất ra cùng lúc 4 cái kênh này cộng với cái ảnh của mình, thì bạn tận dụng 4 cái kênh này bạn hậu kỳ. Thì nếu mà bạn nào mà hậu kỳ Photoshop nhắc đến những cái kênh xuất ra từ những phần mềm đồ họa thì các bạn hiểu. Mình chỉ nói là bên Enscape nó có cái tính năng này thôi, nó xuất kèm cho mình thêm được 4 cái kênh này để mình sử dụng trong quá trình hậu kỳ ảnh Photoshop. Còn hậu kỳ như thế nào thì các bạn có thể xem những cái video Photoshop xem người ta sử dụng những cái kênh này như thế nào. Rồi thì mình nói rồi, nếu mà các bạn nào muốn xuất thêm hậu kỳ Photoshop thì có thể xuất thêm những cái kênh này, những cái ảnh mà nó kèm theo những cái gọi là cái kênh, nhưng mà thực tế đây là nó xuất ra những cái ảnh với những cái vùng chọn cũng như là cái sáng tối nó khác nhau theo từng bức ảnh chúng ta tận dụng chúng ta hậu kỳ Photoshop. Rồi cái này là cái đuôi ảnh mà chúng ta xuất này, PNG này, JPG này, SR này, TGA này. Thì thường là mình sẽ chọn nó ở cái PNG, tại vì cái PNG này xuất ra bên Photoshop hình như mà xuất ra thì hình ảnh nó đẹp hơn, hình ảnh nó đẹp hơn, cho nên là mình luôn thường là mình chọn cái PNG này. Còn cái này là cái luôn xuất cái alpha channel. Cái này là cái xóa phông này, có nghĩa nếu bạn tích vào cái này thì khi bạn render ra thì cái vùng này nó sẽ xóa cái vùng bầu trời đi, để bạn có thể qua Photoshop bạn chèn một cái hình nền trời khác, có nghĩa gọi là render xóa phông. Trong nội thất thì nó sẽ xóa những cái bên ngoài cửa sổ, nó sẽ xóa bên ngoài cửa sổ giống như cái này nè, giống như kênh alpha này đó. Nó sẽ những cái vùng bên ngoài cửa sổ này nó sẽ xóa đi, để qua bên Photoshop bạn chọn cái này, bạn chèn một cái background bên ngoài, nó dễ hơn, nó dễ dàng hơn cho bạn, gọi là render xóa phông. Bầu trời thì xóa đi, mà bên trong nội thất thì nó xóa cái bầu trời.
Còn bên trong nội thất thì nó sẽ xóa những cái mà nhìn xuyên, nhìn bên ngoài cửa sổ, không gian bên ngoài á. Thì nếu bạn muốn mà cái ảnh của mình render mà xóa phông thì bạn tích vào cái này, không thì thôi, tùy bạn. Còn cái này là chọn cái đường dẫn lưu cái ảnh mình xuất ra. Đó, còn cái này là tự động đặt tên. Có nghĩa nếu bạn tích vô cái này thì mỗi lần mà render bạn không cần đặt tên nữa, nó sẽ tự động đặt tên theo ngày giờ hiển thị của mình á. Nó sẽ tự động render, tự động đặt tên luôn. Nhớ là rồi xuống cái này tiếp đi, rồi mình sẽ nói tổng hợp lại cái output này á. Khi mà mở lên á thì làm cái gì. Cái video này á thì nếu bạn nào mà render video á thì nên thiết lập hai cái này. Cái này là maximum, thường là để maximum, maximum là được rồi. Còn cái này á, nếu mà render video á thường là 30 hoặc là 60 của mình trên giây, thường là chọn hai cái này. Còn cái này panorama á, thì nên chọn cao luôn, render chất lượng cao luôn. Bạn nào render drama nên render ảnh á 360 độ á, thì chọn cái này, còn không thì thôi. Ở đây á thì mình không có hướng dẫn về render video, tại vì máy mình không có mạnh tới mức như vậy, và lại render video nó lâu lắm. Bạn nào máy cao độ hòa mạnh một xíu á thì nên render video. Render như thế nào thì buổi hướng dẫn trước mình cũng đã hướng dẫn các bạn rồi. Nó cũng đơn giản nó cũng chỉ là render video bản chất là render nhiều bức ảnh, sau đó nó ghép lại thôi, cho nên nó render liên tục. Cần phải cạc độ hòa mạnh một xíu thì tốc độ render từng bức ảnh nó mới nhanh. Chứ không thôi là trong quá trình render mà cạc mà nhân cooldown ít á, nó hay văng lắm. Nó hay văng. Đã render video á, thì render cho tử tế luôn. Còn để không render được video rồi á, máy không mạnh á, tốt nhất là bỏ qua. Cái panorama cũng vậy. Panorama thì bạn cần cái tài khoản để khi render nó sẽ tự update trên cái tài khoản cái trang chủ của bạn. Cho nên hai cái này mình nói cho biết thôi, chứ mình thì mình không có dùng hai cái này. Bạn nào muốn á, thì cứ test. Có tài khoản thì test cái này. Còn mà có máy mạnh á, cấu hình tốt á, thì render video. Bạn chỉ cần thiết lập render ảnh tĩnh đẹp thôi thì render video nó y chang vậy. Nó sử dụng y chang cái background của cái thiết lập của render ảnh, mà nó chỉ là render khi bạn di chuyển với từng cái khung hình nó ghép lại thành một video. Rồi tóm lại cái output này á, khi bạn mở lên á, bạn cần thiết lập cái gì? Thứ nhất là chọn custom. Thứ hai á, là chọn cái khung kích thước. Bật tính năng này để nó hiện ra cái kích thước mà bạn cần render. Thường là mình render khổ 4K. Mình render cỡ 4K. Rồi mình qua màn hậu kỳ là vừa. Còn cái phần này á, chọn là cái xuất ra định dạng này. Cái kênh alpha này các bạn nào thích thì làm, thích thì thôi. Mình thì mình cũng ít dùng. Chọn cái đường dẫn này cho lưu và tích vào cái tính năng này rồi xong. Còn cái này các bạn nào thích á, thì làm cho render ra hậu kỳ. Không thì thôi, mình cũng ít escape á, mình ít hậu kỳ chuyên sâu lắm, tại vì mấy kênh nó cũng không có tận dụng được nhiều lắm đâu. V-Ray thì được. Rồi 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, 4 cái này á thì khi mà bạn thiết lập bản output á cần lưu ý. Rồi buổi hôm nay là cái buổi kết thúc về cái phần nói về cái bảng điều khiển visual setting. Bảng này cực kỳ quan trọng, mình phải chia ra làm 2 buổi. Thời gian nó hơi dài một xíu, nhưng mà nó là cực kỳ quan trọng nha các bạn. Nó là cực kỳ quan trọng. Nó là quyết định tới cái đẹp xấu của cái hình render của mình á. Cho nên các bạn cố gắng nghe cũng như là thực hành để mà nắm, thực hành đi thực hành lại để mà hiểu hết các thông số này. Thực sự là những người làm lâu năm á, để mà hiểu hết các thông số này á cũng cả một vấn đề. Cũng cả một vấn đề chứ không phải đơn giản. Hiểu là một chuyện, nhưng mà phối hợp làm sao tất cả các thông số này để nó ra một cái bài đẹp, nó là một cái câu chuyện dài. Rồi, cảm ơn các bạn đã xem và theo dõi video. Hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình. Rồi, chào tạm biệt các bạn.